Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái bộ súng dây súng hàng mid nha các bạn, của hãng PH với mã sản phẩm là 24KD nha các bạn. Thì bộ dây súng này dài 3m thì rất là chất lượng. Nếu bạn thấy đây, bộ dây súng này được bao bì thì khá là chắc, bao bì rất là chắc chắn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ gỡ cho các bạn xem. Thì với chất lượng của cái súng này thì được rất là nhiều ngành hàng cơ khí tin dùng nha các bạn, ở trong những xưởng cơ khí lớn và rất là tin dùng. Cái súng này là rất là dùng thường xuyên luôn nha các bạn. Thì đây là cái mỏ hàng, ở trong thì có bét cho chúng ta sẵn luôn nha các bạn, có một bét hàng ở trong chúng ta sẵn ở trong này và khá là chất lượng. Thì dây hàng, dây nguồn thì rất là to và rất là chất lượng, có lò xo nha các bạn, để giúp chúng ta không sử dụng không bị gãy dây nha các bạn. Đây thì đây thì bộ phận để gắn vào máy hàng thôi, đây tháo ra nha các bạn. Đây nha các bạn, tín hiệu để gắn vô máy hàng mic. Thì bộ phận này thì được làm bằng đồng nha các bạn, khá là chất lượng. Và nếu chúng ta không sử dụng thì chúng ta có thể gài lại cái nắp này, nó sẽ bảo vệ cho chúng ta cái bộ phận để gắn vào súng hàng, rồi gắn vào máy hàng nha các bạn. Thì đây rất là chất lượng, dài 3m, công tác bóp rất là nhạy nha các bạn, và được nhiều nhà xưởng cơ khí tin dùng. Thì mình cũng vừa giới thiệu cho các bạn một cái bộ dây súng hàng mid 3m với mã sản phẩm là 24KD. Thì nếu các bạn có thắc mắc cũng tư vấn thêm về cái sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại hoặc truy cập đường link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay, hãy để lại một like, một subscribe để có động lực review những sản phẩm chính hãng khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin